tâm điểm thế giới tuần này có lẽ vẫn là cuộc chiến nảy lửa giữa hai đại kình địch Mỹ-Trung. Thời gian gần đây, Hoa Kỳ đã thay đổi chiến lược ngoại giao khi tăng cường thắt chặt quan hệ với các quốc gia Đông Nam Á. Mới đây, Ngoại trưởng Mỹ và người đồng cấp Indonesia đã có cuộc hội đàm tại Washington. Hai bên nhấn mạnh sẽ đồng tâm hiệp lực bảo vệ quyền tự do tuần hành trên Biển Đông. Trong khi Mỹ tăng cường tay bắt mặt mừng với ASEAN để chống lại Trung Quốc, thì cường quốc châu Á lại tỏ vẻ tự tin rằng Hoa Kỳ không thể nào phá vỡ tình hữu nghị bền vững giữa Bắc Kinh và Hiệp hội. Trong lúc Mỹ-Trung vẫn duy trì mối quan hệ nảy lửa, không ai nhường ai, Thủ tướng Singapore gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh rằng sẽ không có bên nào thắng cuộc trong trận chiến khốc liệt này. Ở một diễn biến khác, Bắc Kinh vẫn duy trì mối quan hệ tốt đẹp với đồng minh truyền thống Bình Nhưỡng. Hai nước liên tục có các hoạt động ngoại giao qua lại. Mới đây, Bộ Công an Trung Quốc đã mở lớp đào tạo các cán bộ cấp cao của Bộ An ninh Xã hội Triều Tiên về các phương pháp đảm bảo an ninh trật tự và ứng phó thiên tai. Một số tin nóng khác, Thủ tướng Malaysia tuyên bố không từ chức dù đứng trước áp lực lớn. Mỹ lo ngại Afghanistan bị cuốn vào vòng xoáy nội chiến. Tổng thống Belarus họp khẩn với Bộ trưởng giữa cơn bão chỉ trích. Mỹ hỗ trợ 100 triệu liều vaccine, Việt Nam là một trong 10 nước được nhận nhiều nhất. Nghiên cứu, tiêm vaccine giúp giảm 50-60% nguy cơ nhiễm biến thể Delta. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế ngày 5 tháng 8 của FBNC. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và người đồng cấp Indonesia Retno Marsudi vừa có cuộc họp tại Washington hôm 3 tháng 8. Hai bên thông báo kế hoạch tiến hành đối thoại chiến lược bảo vệ quyền tự do tuần hành trên Biển Đông, thắt chặt quan hệ song phương, cùng nhau chống lại đại dịch COVID-19 và biến đổi khí hậu. Indonesia là nền kinh tế lớn nhất ASEAN và Washington đang bày tỏ mong muốn hợp tác tăng cường với khối này để kìm hãm sức ảnh hưởng to lớn của Trung Quốc ở châu Á. Mỹ và Indonesia đã thiết lập đối thoại chiến lược năm 2015, nhưng Ngoại trưởng Blinken nói với phóng viên rằng, trên thực tế, các cuộc đối thoại chỉ mới bắt đầu gần đây. Ông Blinken nhấn mạnh, Indonesia là đối tác dân chủ mạnh mẽ của Hoa Kỳ và chúng tôi đang làm việc cùng nhau trên nhiều lĩnh vực quan trọng ở tuyến đầu. Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đánh giá cao tiếng nói có sức nặng của Jakarta tại ASEAN. Đáp lại, Ngoại trưởng Marsudi khẳng định, mối quan hệ chặt chẽ với Indonesia sẽ là yếu tố quan trọng để Mỹ tăng cường sự cam kết ở khu vực. Nữ Ngoại trưởng cho rằng, Mỹ là một trong những đối tác quan trọng nhất của ASEAN khi chính quyền Tổng thống Biden thực hiện chính sách xoay trục mạnh mẽ về Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Trong cuộc gặp, các quan chức hàng đầu Mỹ và Indonesia còn thảo luận một số biện pháp để phục hồi kinh tế hậu đại dịch. Ông Blinken cho biết, Washington đã hỗ trợ 8 triệu liều vaccine cho Indonesia và đôi bên sẽ tiếp tục hợp tác sản xuất bình oxy cùng các thiết bị y tế khác. Ngoài ra, bà Marsudi và ông Blinken cũng thể hiện một số quan điểm thống nhất về an ninh hàng hải, cam kết bảo vệ quyền tự do hàng hải ở Biển Đông, đồng thời tiếp tục nỗ lực chung chống tội phạm an ninh mạng. Cuộc gặp giữa hai bộ trưởng ngoại giao trong bối cảnh ông Blinken đang tham dự nhiều cuộc họp trực tuyến với nhiều nước ASEAN, với một trong những mục tiêu cốt lõi là kiềm chế những động thái bành trướng quân sự của Trung Quốc trên Biển Đông. Trong khi Mỹ tăng cường tay bắt mặt mừng trong hàng loạt hoạt động ngoại giao với ASEAN để chống lại Trung Quốc, thì cường quốc châu Á tỏ ra tự tin vào mối quan hệ khăng khít như sam với các quốc gia này và cho rằng Hoa Kỳ không thể nào phá vỡ tình hữu nghị giữa Bắc Kinh và Hiệp hội. Tại cuộc họp cấp cao với những người đồng cấp trong khối ASEAN hôm 3 tháng 8, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã nhắc lại việc Bắc Kinh cung cấp hơn 190 triệu liều vaccine COVID-19 cho các nước ASEAN, cũng như một lượng lớn trang thiết bị để hỗ trợ các nước này chống lại đại dịch. Đồng thời, ông cũng hoan nghênh kết quả hợp tác thương mại và đầu tư giữa Trung Quốc và ASEAN vượt mức 410 tỷ đô la trong nửa đầu năm 2021. Bất chấp đại dịch, ASEAN sẽ tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong thời gian tới. Ngoại trưởng các nước ASEAN cũng đánh giá cao việc Trung Quốc là quốc gia đầu tiên cung cấp hỗ trợ vaccine cho khu vực, đồng thời ca ngợi sự phát triển đa phương giữa hai bên. Đáp lại, ông Vương nhấn mạnh sự phát triển của Trung Quốc sẽ mang lại những cơ hội lớn và mới mẻ hơn cho tất cả thành viên ASEAN và ám chỉ thêm việc một số quốc gia bên ngoài khu vực đang cố gắng phá vỡ mối quan hệ giữa Trung Quốc và các nước Đông Nam Á. Vị Ngoại trưởng mong muốn hai bên sẽ hợp tác chống lại các lực lượng thù địch nước ngoài, bảo vệ an ninh khu vực trong bối cảnh nhiều nước gửi một số lượng máy bay quân sự và tàu chiến để khiêu khích, đe dọa hòa bình và ổn định của Biển Đông. Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Đông Nam Á tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc Su Liping cho rằng Hoa Kỳ chính là quốc gia ra sức phá vỡ quan hệ Trung Quốc-ASEAN. Ông khẳng định trong cuộc họp với các nước Đông Nam Á trong tuần này, Ngoại trưởng Antony Blinken chắc chắn sẽ tiếp tục vịn vào các vấn đề Biển Đông và tình hình ở Myanmar, cũng như chủ đề nhân quyền và bảo vệ môi trường, để tối đa hóa sức ảnh hưởng của Washington và hạ bệ Bắc Kinh. Chuyên gia Trung Quốc cho rằng mục đích cuối cùng của Hoa Kỳ là khuyến khích các nước ASEAN hỗ trợ Mỹ kiềm tỏa Trung Quốc. Tuy nhiên,
do Bắc Kinh và các quốc gia Đông Nam Á đã xây dựng sự hợp tác ổn định, sâu rộng dựa trên nhu cầu chung từ đầu tư, hợp tác kinh tế và thương mại đến tài trợ nguồn lực chống Covid-19, nên Washington sẽ không thể nào phá vỡ mối quan hệ lâu năm này. Trong lúc Mỹ-Trung vẫn duy trì mối quan hệ kình địch, không ai nhường ai, Thủ tướng Singapore một lần nữa phát đi lời kêu gọi hai siêu cường dĩ hòa vi quý vì sẽ không có bên nào thắng cuộc trong trận chiến này. Hôm 3 tháng 8, tại Diễn đàn An ninh Aspen, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã phát đi thông điệp rằng thực tế là không có bên nào có thể hạ gục đối thủ của mình cả, và ông tin hiểu lầm tai hại nhất của hai nước Mỹ-Trung là nhất mực khẳng định vai trò kẻ mạnh trong cuộc so kè. Hoa Kỳ không hề suy triển chiến lược răn đe của mình như Bắc Kinh mong đợi. Tương tự, Trung Quốc sẽ không biến mất, đó không phải là Liên Xô. Tôi không biết liệu người Mỹ có nhận ra những thách thức đáng gờm mà họ sẽ phải đối mặt khi quyết định xem Trung Quốc là kẻ thù hay không. Ông nói, trong những năm qua, Thủ tướng Lý Hiển Long đã nhiều lần kêu gọi các nền kinh tế lớn nhất thế giới tránh một cuộc đụng độ hủy diệt có thể buộc các nước nhỏ hơn như Singapore với nền kinh tế mở dựa vào thương mại phải chọn phe. Sau cuộc bầu cử của Tổng thống Joe Biden năm ngoái, ông đã bày tỏ mong muốn Washington tìm cách phát triển mối quan hệ mang tính xây dựng tổng thể với Bắc Kinh, dựa trên các lĩnh vực có lợi ích chung và hạn chế các khía cạnh bất đồng. Ông Lý cũng cho rằng nhiều đồng minh của Hoa Kỳ cũng mong muốn duy trì mối quan hệ sâu rộng của họ với cả hai cường quốc. Không có kết quả tốt đẹp nào có thể nảy sinh từ một cuộc xung đột. Dù khó khăn, nhưng nhiều nước vẫn mong Washington và Bắc Kinh nên kiềm chế và tránh thổi bùng xung đột gây tai hại cho cả hai bên và cả thế giới. Không chỉ ASEAN mà Trung Quốc cũng tạo ra được mối quan hệ tốt đẹp với nhiều nước châu Á, điển hình là đồng minh chí cốt Triều Tiên. Hai nước liên tục có các hoạt động ngoại giao qua lại. Mới đây, theo một nguồn tin của Daily NK ở Triều Tiên cho biết, các cán bộ cấp cao của Bộ An sinh xã hội của nước này đang được Bộ Công an Trung Quốc đào tạo. Ban đầu, Bình Nhưỡng đã có kế hoạch cử các quan chức hàng đầu của Bộ An sinh xã hội đến Bắc Kinh để đào tạo. Tuy nhiên, do đại dịch Covid-19, các nhà chức trách đã chuyển sang cung cấp tài liệu giáo dục và các lớp học trực tuyến. Khóa đào tạo dự kiến kéo dài đến ngày 15 tháng 8. Đại sứ quán Triều Tiên tại Trung Quốc chịu trách nhiệm chuyên giao tài liệu giáo dục và cung cấp các dịch vụ biên và phiên dịch. Về tổng thể, khóa đào tạo có thể được chia thành hai phần, gồm hệ thống tư pháp hình sự của Bộ Công an Trung Quốc và chiến lược ứng phó với thảm họa. Các cán bộ Bình Nhưỡng sẽ được tìm hiểu về các hệ thống liên quan đến luật pháp và bảo đảm an ninh trật tự, trấn áp các hành vi bất hợp pháp, cũng như điều tra, bắt giữ, giam giữ và xét xử tội phạm. Theo Daily NK, những cán bộ cấp cao Triều Tiên có kế hoạch áp dụng một số điều học được vào hệ thống trị an của Triều Tiên. Về nội dung ứng phó với thiên tai, giới chức Bình Nhưỡng được Bắc Kinh đào tạo chuyên sâu về các hoạt động cứu hộ khi có thiên tai như mưa bão, mưa gió mùa và hỏa hoạn. Ngoài ra, họ cũng muốn tìm hiểu cách thức giúp các đơn vị trực thăng của Bộ An ninh xã hội có thể phối hợp tốt hơn với các bộ phận ứng phó khẩn cấp và an ninh công cộng. Theo Daily NK, mục tiêu cốt yếu của chính quyền ông Kim Jong-un trong hoạt động ngoại giao này là tăng cường năng lực dập tắt tình trạng bất ổn bằng vũ lực như biểu tình, phản động nhằm siết chặt sự kiểm soát của nhà nước với người dân hơn là nâng cao khả năng ứng phó với thiên tai. Liên quan đến tình hình chính sự ở khu vực Đông Nam Á, mới đây ASEAN đã bổ nhiệm Thứ trưởng Ngoại giao Brunei, ông Erywan Yusof làm đặc phái viên của Hiệp hội tại Myanmar. Ông Yusof sẽ được giao nhiệm vụ làm trung gian hòa giải tình trạng chính trị bất ổn ở Myanmar kéo dài từ tháng 2 đến nay, khi quân đội tiến hành đảo chính, lật đổ chính phủ dân sự của bà Aung San Suu Kyi. Một nguồn tin của Tatmadaw, lực lượng vũ trang Myanmar, nói với Nikkei Asia rằng nước này đã chấp nhận quyết định bổ nhiệm ông Yusof làm đặc phái viên của ASEAN. Cụ thể, nhiệm vụ của ông Yusof tại Myanmar sẽ bao gồm xây dựng lòng tin, hòa giải và tiếp cận đầy đủ với tất cả các bên liên quan và cung cấp cột mốc thời gian rõ ràng về tiến trình dân chủ hóa. Ở một diễn biến khác, Thủ tướng Malaysia Muhyiddin Yassin hôm 4 tháng 4 tuyên bố sẽ không từ chức, nói thêm rằng ông vẫn nhận được tỷ lệ ủng hộ lớn trong số các nhà lập pháp. Trong bài phát biểu trên truyền hình, ông Muhyiddin khẳng định nhà vua Al Sultan Abdullah cũng đồng ý rằng vị trí thủ tướng không nên có bất kỳ thay đổi nào cho đến khi tổ chức cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm vào tháng tới. Trong khi đó, theo Reuters, nhiều thành viên trong liên minh của Thủ tướng Muhyiddin đã rút lại sự ủng hộ. Ông Muhyiddin từ khi nhậm chức đã nhiều lần đối mặt với nhiều hỗn loạn chính trường. Gần đây, dịch Covid-19 tấn công mạnh mẽ Malaysia và nền kinh tế tụt dốc do nhiều lệnh phong tỏa kéo dài đã khiến cho Thủ tướng Muhyiddin đứng trước áp lực to lớn hơn gấp bội. Hôm 1 tháng 8, hơn 100 người đã xuống đường ở thủ đô Kuala Lumpur phản đối chính phủ chống dịch Covid-19 không hiệu quả, kêu gọi Thủ tướng Yassin rời khỏi vị trí lãnh đạo. Đám đông vẫy những lá cờ màu đen có dòng chữ chính phủ thất bại. Mặt khác, Thủ tướng Muhyiddin cho rằng các sóng gió chính trường gần đây được tạo nên bởi một số đảng phái đối lập.
Nguyên nhân vì họ từng yêu cầu Thủ tướng bãi bỏ cáo buộc tham nhũng với một số cá nhân nhưng đã bị từ chối. Chuyển sang tình hình ở chảo lửa Trung Đông, kể từ tháng 4 khi Mỹ tuyên bố kế hoạch rút quân vô điều kiện khỏi Afghanistan trước ngày 11 tháng 9, chấm dứt cuộc chiến tranh dai dẳng kéo dài 20 năm, thì bạo lực đã nổ ra ngày càng ác liệt ở quốc gia Trung Á, với việc Taliban nổi dậy giành thêm nhiều vùng chiến lược quan trọng. Cùng lúc đó, các cuộc đàm phán hòa bình giữa chính phủ Afghanistan với Taliban bắt đầu từ năm ngoái với thủ đô của Qatar, đến giờ vẫn chưa có tiến triển đột phá nào. Trước những diễn biến trên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price bày tỏ lo ngại, nếu Taliban làm ngược lại những cam kết, lực lượng này sẽ là thế lực chống đối với thế giới, và một trong những mối lo ngại của tất cả chúng ta đó là cuộc nội chiến sẽ bùng nổ ở Afghanistan. Hôm thứ Ba ngày 3 tháng 8, một vụ nổ lớn đã làm rung chuyển thành phố Kabul, cách không xa, vùng xanh, được xem là nơi an toàn. Vụ tấn công khiến 3 thủ phạm và 3 dân thường tử vong, cho thấy rõ sự kích động của Taliban trong những tuần gần đây. Phát ngôn viên Ned Price nhấn mạnh, chúng tôi kịch liệt lên án những hành động tàn bạo này. Thực tế cho thấy, Taliban trỗi dậy ngày càng mạnh mẽ, đồng nghĩa những người Afghanistan đã hỗ trợ Mỹ trong cuộc chiến kéo dài 20 năm sẽ càng đối mặt với nguy cơ trở thành mục tiêu bạo lực của nhóm phiến quân. Do đó, Hoa Kỳ đang ráo riết cung cấp thị thực đặc biệt cho những đối tượng này và tạo điều kiện cho họ sớm tái định cư trên đất Mỹ. Tuy nhiên, trong thời gian chờ đợi hoàn thành thủ tục nhập cư, một số người Afghanistan sẽ phải tạm lánh ở các quốc gia thứ ba, trong đó có Thổ Nhĩ Kỳ. Ankara sau đó đã lên tiếng chỉ trích kế hoạch này của Washington là vô trách nhiệm và cho rằng nó sẽ khơi mào cho cuộc khủng hoảng di cư lớn trong khu vực. Trước đó, một quan chức cấp cao của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ cho biết Washington đã thảo luận với các nước láng giềng của Kabul về khả năng bùng nổ những dòng người di cư. Nhà Trắng lưu ý người Afghanistan có thể di cư sang Pakistan vì biên giới hai nước vẫn mở và họ cũng có thể đến Thổ Nhĩ Kỳ thông qua Iran. Ngay sau đó, Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ đã lên tiếng phản đối việc Washington coi Ankara là một con đường di cư của người Afghanistan, đồng thời nhấn mạnh rằng Thổ Nhĩ Kỳ, quốc gia đứng đầu thế giới về số người tị nạn với hơn 4 triệu người di cư, sẽ không tham gia gánh vác cuộc khủng hoảng di cư mới với vai trò trung gian trong kế hoạch của Mỹ. Thổ Nhĩ Kỳ không chấp nhận quyết định vô trách nhiệm của Hoa Kỳ mà không tham khảo ý kiến của chúng tôi. Nếu Nhà Trắng muốn đưa những người này về đất nước của mình, hãy đưa thẳng họ đến Mỹ bằng máy bay, Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định. Đồng thời, Ankara cũng nhấn mạnh không ai có thể mong đợi đất nước Thổ Nhĩ Kỳ phải chịu gánh nặng của cuộc khủng hoảng di cư do quyết định của các nước thứ ba trong khu vực Trung Đông. Trong những tuần gần đây, hàng trăm người Afghanistan đã di tản sang Thổ Nhĩ Kỳ trong bối cảnh bạo lực gia tăng, làm dấy lên lo ngại về một dòng người di cư mới. Belarus đang đối mặt với nhiều vấn đề cấp bách, từ thảm họa cháy rừng đến làn sóng chỉ trích dữ dội liên quan đến vấn đề nhân quyền. Mới đây, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã có cuộc gặp khẩn cấp với Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Vadim Sindarsky tại thủ đô Minsk để tìm hướng giải quyết những khủng hoảng này. Cuộc họp diễn ra sau khi dư luận quốc tế chỉ trích chính quyền ông Lukashenko sau hàng loạt sự vụ liên quan đến công dân nước này. Trước đó, vận động viên Kristina Szymanowska nằm trong đội tuyển Belarus tham gia Thế vận hội Olympic đã phải nương nhờ Đại sứ quán Ba Lan ở Tokyo sau khi bị đội nhà xử ép và lo sợ nguy cơ ngồi tù khi về nước. Từ năm 1994 đến nay, Belarus đã nhiều lần bỏ tù các vận động viên bất đồng chính kiến. Chính quyền Minsk từ lâu cũng đã nổi tiếng với các cuộc trấn áp của cảnh sát với những người đối lập, đặc biệt là sau làn sóng cáo buộc Tổng thống đương nhiệm Lukashenko gian lận kết quả bầu cử. Đặc biệt, cái chết mới đây của Vitaly Shishov, nhà hoạt động Belarus sống lưu vong ở Ukraine, càng khiến dư luận phẫn nộ với chính quyền Minsk. Cảnh sát vẫn đang điều tra liệu đây là một vụ tự sát hay bị giết hại, nhưng dư luận nghi ngờ chính phủ Belarus đứng đằng sau sự vụ này. Shishov vốn là người chuyên giúp đỡ công dân Belarus trốn khỏi các cuộc đàn áp. Theo lời đồng nghiệp của anh, kể từ khi tham gia các cuộc biểu tình chống chính phủ, anh ta liên tục bị theo dõi và đe dọa tính mạng. Hôm 3 tháng 8, Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết rằng ông đứng về phía lãnh đạo đối lập Belarus Sviatlana Tsikhanouskaya và ủng hộ nền dân chủ nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ này. Bà Tsikhanouskaya cho biết cuộc gặp với Thủ tướng Anh là cởi mở, ấm áp và rằng hai bên đã cùng nhau chia sẻ các giá trị cốt lõi về nền dân chủ. Đáp lại, ông Johnson cho biết London ủng hộ việc dân chủ hóa ở Belarus và cam kết sẽ hỗ trợ các vấn đề về nhân quyền và dân sự cho quốc gia Đông Âu này. Ông cũng không quên nhấn mạnh về các biện pháp trừng phạt hiện nay với chính phủ Tổng thống Lukashenko và sau vụ bắt bớ nhà hoạt động đối lập Roman Protasevich, vụ việc đã thổi bùng căng thẳng trong quan hệ Belarus và các nước phương Tây.
Chuyển sang các tin tức liên quan đến dịch Covid-19, chính quyền Tổng thống Joe Biden cho biết vào hôm 3 tháng 8, Mỹ đã cung cấp và chuyển giao 110 triệu liều vaccine ngừa Covid-19 đến hơn 60 quốc gia. Nhà Trắng khẳng định đây là một cột mốc to lớn, thể hiện Mỹ đang dẫn đầu thế giới về hỗ trợ vaccine giúp toàn cầu chiến đấu với đại dịch Covid-19. Tổng thống Biden phát biểu, theo số liệu của Liên Hợp Quốc, số lượng vaccine mà Mỹ chuyển giao còn lớn hơn nguồn viện trợ của 24 quốc gia khác cộng lại, bao gồm cả Trung Quốc và Nga. Trước đó, Mỹ đã cam kết quyên góp ít nhất 80 triệu liều vaccine cho các đồng minh và đối tác trên toàn thế giới, với hầu hết vaccine sẽ được giao thông qua sáng kiến COVAX. Theo dữ liệu đăng trên website của Nhà Trắng, hiện Indonesia là nước nhận được nhiều vaccine nhất từ Mỹ với 8 triệu liều. Colombia và Philippines mỗi nước nhận được 6 triệu liều. Việt Nam nhận 5 triệu liều và đảo Đài Loan được Mỹ viện trợ 2,5 triệu liều vaccine. Trong số 10 quốc gia và vùng lãnh thổ được Mỹ chuyển nhiều vaccine nhất, còn có Bangladesh, Pakistan và Nam Phi. Nhà Trắng nhấn mạnh, Mỹ không dùng vaccine của mình để hưởng đặc quyền từ những nước khác, mục tiêu của chúng tôi là cứu người. Hơn nữa, chính phủ Mỹ cho biết từ cuối tháng 8 này sẽ bắt đầu chuyển 500 triệu liều vaccine Pfizer hỗ trợ cho khoảng 100 quốc gia có thu nhập trung bình thấp trên toàn cầu. Theo nghiên cứu mới đây của trường cao đẳng Hoàng gia London, người tiêm đủ 2 liều vaccine có thể giảm tỷ lệ lây nhiễm biến chủng Delta từ 50 đến 60%, bao gồm trường hợp nhiễm không triệu chứng. Hiệu quả của vaccine có thể thay đổi vì một số yếu tố như độ tuổi. Theo nghiên cứu, nhìn chung, vaccine giúp giảm tỷ lệ mắc COVID-19 có triệu chứng đến khoảng 59%. Trước đó, Cơ quan Y tế Công cộng Anh cho rằng biến thể Delta làm tăng nguy cơ nhập viện. Cơ quan này cũng nhấn mạnh vaccine giúp ích đáng kể trong phòng tránh trường hợp bệnh nặng. Các nghiên cứu được tiến hành trong bối cảnh nước Anh đã dỡ bỏ các quy định hạn chế chống dịch từ ngày 19 tháng 7 sau khi tiến hành tiêm chủng thần tốc. Hiện số ca nhiễm ở Anh có chiều hướng giảm, nhưng theo giáo sư Stephen Riley từ trường cao đẳng Hoàng gia London, điều đáng lo ngại là sự lây nhiễm ở đối tượng trẻ tuổi và chưa tiêm vaccine. Ước tính độ tuổi từ 5 đến 24 chiếm tới 50% tổng số ca nhiễm hiện nay, dù nhóm tuổi này chỉ đạt tỷ lệ 25% trong cơ cấu dân số. Trường học đã đóng cửa vào mùa hè, nước Anh đã bước qua đỉnh dịch. Tuy nhiên, chuyên gia lo ngại vào tháng 9 bắt đầu năm học mới và các hoạt động di chuyển cũng gia tăng sau khi mở cửa kinh tế sẽ khiến số ca nhiễm bùng nổ mạnh mẽ trở lại. Vì vậy, giới chức khuyến nghị mọi người chủ động tiêm phòng ngay khi có cơ hội. Nước Anh hiện cấp phép sử dụng 4 loại vaccine là Pfizer, Moderna, AstraZeneca và Janssen. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!